Xin chào mừng các bạn đến với Nhật ký Bí Bầu tuần thứ 19. Tuần này đã rất là nặng nề rồi, cơ thể đi lại ục ịch. Lần trước thì chúng ta tưởng là chúng ta là voi, nhưng bây giờ chúng ta đã là hà mã. Tuy nhiên, bản tin cập nhật tất cả những tình hình trong tuần này thì sẽ được Thùy Minh liệt kê ngay sau đây. Nói chung tuần 19 thì cũng như tuần 18 và có thể cũng như tuần 20, hiện tại chưa có chuyện gì xảy ra nhiều lắm. Nhưng mà nếu mà theo dõi cụ thể hơn bên trong bụng chúng ta nhé. Bây giờ em bé to bằng quả xoài. Xoài Trung Quốc hơi to. Bên trong cái quả xoài đấy thì đã có nhiều những cái hành vi phức tạp hơn. Ví dụ như là mọi người nói 5 cái giác quan do ở trên não bộ của em bé đã có phân ra rất là kỹ các giác quan, như là về ngửi này, về nếm này, về nhìn này, về nghe này và về cảm giác, cảm xúc. Cho nên là đã bắt đầu luyện tập được như này dễ dàng, kỹ càng hơn. Và ở tuần 19 này thì em bé nuốt nhiều hơn. Mình không biết là trong bụng có cái gì để nuốt hay không, nhưng mà nuốt nhiều hơn. Và cơ thể cũng tạo ra, ôi dồi ôi, gọi là cái này các bà mẹ gọi là khoa học lịch sự gọi là chất thải, nhưng mà các bà mẹ sẽ gọi là phân su. Và cụ thể vào khi mà bạn sinh em bé ra thì bạn sẽ được diện kiến cái chất này, nhưng bây giờ hiện tại cái chất này đang ở trong đây. Nhưng mà bên cạnh những cái điều như thế thì vẫn có một cái điều khá đặc biệt. Hiện tại em bé đang có một lớp sáp bao quanh, nhìn thấy sẽ hơi giống kiểu xác ướp Ai Cập, nhưng mà thực ra cái chất sáp này nó nhìn thì nó không hấp dẫn cho lắm, trông nó kiểu nhầy nhầy, hơi bóng bóng và màu trắng. Nhưng mà cái chất sáp này thì rất là quan trọng, bởi vì các bạn biết là trong nước ối của chúng ta, khi mà chúng ta ăn uống vào sẽ có những cái phần nó độc, thì cái chất sáp bao quanh cơ thể em bé này giúp cho em bé không bị tấn công bởi những cái có thể độc ở trong nước ối. Và cái chất sáp này nó cũng làm như thế nào nhỉ? Một số những em bé khi ra đời thì vẫn còn một ít những cái chất sáp này, cho nên là sẽ nhìn thấy kiểu hơi nhăn nheo, và có một số các bà mẹ giật mình vì thấy con mình sao nhìn giống một ông bà cụ thế chứ không phải một đứa trẻ con. Tuy nhiên và cái nó cũng giống, nếu mà cơ thể chúng ta khi hình dung kỹ hơn thì nếu mà bạn tắm trong bồn tắm đấy, bọt xà phòng bay đầy trong 9 tháng liên tục thì bạn cũng sẽ có một cái lớp như này bao quanh. Với em bé thì đơn giản như thế thôi. Nói chung là khỏe, đấm đá rất nhiều. Và cái thời điểm này là cái điểm chắc chắn là các bà mẹ nào cũng sẽ cảm nhận được cái vận động, tập thể dục ở bên trong của em bé. Với Thùy Minh thì đến rất là thường xuyên, tức là bất kỳ lúc nào ta hưng phấn một tí này, ta ăn gì ngon một tí này, hay là ta cãi nhau với chồng chẳng hạn, thì cũng tự dưng thấy em bé cũng đấm đạp bên trong bụng mẹ. Tức là ở thời điểm này cái mối liên lạc, tương tác giữa mẹ và con thì rõ ràng hơn rất là nhiều. Về cơ thể bà mẹ nhá, như thì mình nói ngay lúc đầu, trông nặng nề hơn. Hôm nay mặc một cái váy màu hồng, có chất vải cứng cho nên nhìn không to béo lắm, nhưng mà thực ra bây giờ thì mông và hông và bụng các thứ đã phình ra, giống như là quấn một cái lớp bông ở quanh người. Chúng ta sẽ nói cụ thể hơn về thực đơn. Bây giờ chúng ta xem thực đơn ngày hôm nay chúng ta nên có những gì nhá. Nhiều chất sắt hơn này, tức là nhiều rau củ quả này, những cái nguyên liệu như là mộc nhĩ, thịt nạc, lòng đỏ trứng, rau lá xanh đậm này, trái cây này, nên được bổ sung rất là nhiều. Chất sắt thì rất là quan trọng trong cái quá trình này của người phụ nữ, vừa giúp chúng ta đỡ thiếu máu khi mà cho cái quá trình sinh nở sau này. Trong khi đó thì vitamin C trở thành một phần rất quan trọng, bởi vì giúp cho chúng ta hấp thụ chất sắt dễ hơn. Cho nên là các bạn hãy cố gắng uống nhiều nước trái cây có vitamin C, đồng thời ăn nhiều những cái thức ăn mà có chất sắt. Cũng tuyệt đối cấm tất cả những cái thức ăn mà mình không biết mọi người hay là kêu là những cái thức ăn khô như lạp xưởng này, hay là những cái chất để đông lạnh, bởi vì không tốt một tí nào và có thể làm cho cái hệ tiêu hóa của chúng ta gặp rắc rối. Ngoài ra cũng tránh tất cả các thực phẩm có chất kích thích, vì chất này làm cản trở quá trình hấp thụ sắt và sự phát triển toàn diện não bộ của bé. Vẫn câu chuyện cũ, mỗi ngày phải uống 2 đến 2,5 lít nước. Cụ thể là sẽ đếm trung bình một cốc nước như này nhá, một cốc nước như này đi. Một ngày bạn uống khoảng 10 cốc, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 là đủ tiêu chuẩn trong một ngày của một bà bầu. Một chuyện cũng hơi rắc rối thời điểm này trong tuần 19, đấy là chúng ta hay bị tê chân. Tê chân thì hôm nọ thì mình cũng bắt đầu thử bơi và ngay lập tức bị chuột rút. Thì cái chuyện tê chân này nó diễn ra khá là đều đặn và đặc biệt trong buổi đêm. Cái cách bạn làm khi bị chuột rút là gì? Đấy là duỗi thẳng chân như thế này,
và co hết các đầu ngón chân về phía ngược lại cơ thể. Như này, các bạn mà xem đá bóng, các cầu thủ đá bóng mà mỗi lần bị tê chân thì sẽ làm cái động tác đúng như vậy, thì sẽ giúp bạn đỡ tê chân. Nhân đến câu chuyện chân thì mình nghĩ ra một vấn đề mới, đấy là vấn đề đi giày cao gót hay là không. Lần trước thì chúng ta đã nói rồi, và thì mình thấy là các bà bầu thường xuyên là được khuyên là không nên đi giày cao gót, bởi vì nếu mà chẳng may ngã hay là đi cầu thang thì rất là nguy hiểm. Nhưng mà thì mình cũng không thích cái việc là một bà bầu thì cứ phải đi dép lẹt quẹt, mặc những thứ kiểu phồng phềnh. Tất nhiên việc an toàn cho em bé là rất quan trọng, nhưng cái yếu tố thời trang cũng nên được đẩy mạnh. Như thì mình thì trong mấy ngày mình biết là mình có thử một đôi dép như thế này rồi, thì mình vẫn mang theo một đôi giày cao gót như thế này, bởi vì ví dụ mình quay hình, hay là mình lên Pictures in Town, hay là mình đi gặp khách hàng mà mình có đi taxi thì mình vẫn có thể đi một đôi giày cao gót như bình thường. Nhưng cái việc tê chân, nếu bạn cảm thấy quá là bất lợi này và bị tê chân quá nhiều, thì tốt nhất là giữa hai cái lựa chọn này thì nên lựa chọn cái đôi dép này. Rồi, một vấn đề to nữa mà chúng ta sẽ bắt đầu nói từ tuần 19 này trở đi, đấy là chuyện đặt tên con là gì. Thì mình thì mọi người đã biết trong những tuần trước thì mình thông báo là mình sẽ có một em gái, và riêng tư một chút xíu là mình và anh nhà mình thì có bắt đầu yêu nhau một cách chính thức ở thành phố Kyoto, Nhật Bản. Cho nên lúc đấy mình đã nghĩ là chắc chắn về sau có con, không cần biết là trai gái, mình sẽ đặt tên là Kyoto. Nhưng mà nghĩ một chút thì sẽ thấy là nếu có một ai đấy mà tên như một thành phố cổ lại còn ở Nhật nữa thì chắc chắn là đi học sẽ gặp nhiều vấn đề. Và thứ hai nữa là chắc chắn sẽ bị bạn bè nói một câu là có phải bố mẹ mày đã làm ra mày ở Kyoto phải không? Cho nên là sau này mình nghĩ là thôi, giữ lại yếu tố Nhật Bản. Thì có một loạt những cái tên rất là hay Nhật Bản như là Kira, là Yumi, hay là gì nữa ở đây, Nashimoto, đại loại thế, những thứ kiểu Nhật Bản khác thì mình sẽ lựa chọn sau. Hiện tại bây giờ thì mình đang thích cái từ Kira. Kira có nghĩa là Kira nghĩa là lấp lánh ở trong tiếng Nhật Bản, cũng rất là hợp với con gái. Tuy nhiên bọn mình vẫn chưa thống nhất, bởi vì anh nhà mình là người Bỉ. Nói chung là lại sẽ muốn một cái gì đấy mà hơi phương Tây, nên là chúng ta sẽ bàn luận trong những chủ đề tới. Nhưng thứ mình tin là các bà mẹ đến thời điểm này các bạn đã đang dần nghĩ cho mình một danh sách tên của em bé rồi đúng không? Mình rất là hâm mộ bạn Ellie Trần nhá, nghĩ ra tên con nào là Mộc Trà, nào là Túc Mạch, những cái tên rất là hay. Thì mình hy vọng là các bạn có thể kiểu làm cái list danh sách là chúng ta nên chọn cái gì. Thậm chí là có những cái app trên điện thoại sẽ dạy các bạn là những cái tên này nhiều người chọn chưa, và tại sao bạn nên chọn cái tên này, thì chúng ta có thể tham khảo từ lúc này. Việc cuối cùng trong nhật ký bí bầu của tuần 19 này là chúng ta sẽ đo bụng. Tuần trước thì nếu các bạn nhớ không nhầm, nếu các bạn vẫn còn nhớ thì mình bụng 83 cm. Hôm nay sau một tuần chúng ta xem là chúng ta sẽ có tăng cm nào nhé. Thấy từ rốn. Vòng eo 86. Tức là tăng 3 cm so với tuần trước. Mà vừa rồi là quên hóp bụng và vừa ăn no xong thì chắc ở toàn 85 thôi. Hy vọng là 86 đấy. Xem là tuần 20 chúng ta sẽ như thế nào nhá. Còn bây giờ nhật ký bí bầu xin được chào tạm biệt tại đây. Chúng ta sẽ gặp nhau. Thực ra chúng ta bây giờ đi một nửa chặng đường. Chúng ta sẽ gặp nhau trong tuần tiếp theo nhé. Bây giờ thì xin chào.